Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo của đấu phá thương khung, sau khi Tiêu Viêm và Tưởng Niên quyết định đi tới ứng cứu Viêm Minh thì trên đường đi, họ đột nhiên phát hiện người của sàn nhân tộc đang bị truy đuổi. Bởi vậy, Tiêu Viêm đã liền ra tay cứu giúp. Chỉ trong tích tắc, một đòn đánh ra, Tiêu Viêm đã liền lấy mạng hai gã đấu vương thất tinh và bát tinh cường giả. Sau đó, dẫn theo vị cường giả của sàn nhân tộc, Tiêu Viêm liền đi tới tòa thành gần nhất. Cũng trong lúc đó, ở một nơi xa, một cuộc chiến quyết liệt đã diễn ra. Ở giữa không trung, Mị Độ Toa đang bị 3 tên đấu hoàng đỉnh phong cùng một tên đấu tông nhị tinh công kích rất quyết liệt. Bởi vậy, nàng đã bị trọng thương. Nhận ra điều này, ngay lập tức, 4 tinh kia liền tung ra một đòn tuyệt sát về phía Mị Độ Toa. Thế vậy, Mị Độ Toa quyết định liều mạng, một đòn tuyệt sát trong tay ngưng tụ. Tuy nhiên, đúng vào lúc công kích chuẩn bị đánh ra thì Tiêu Viêm xuất hiện. Thế vậy, Mị Độ Toa đã liền phóng người đến bên cạnh Tiêu Viêm, còn Tiêu Viêm thấy nữ nhân kia bị thương nặng, anh ấy rất tức giận. Thi triển Thiên Hỏa Tam Huyền Biến, Tiêu Viêm liền phóng về phía 3 người Mộ Lan Tam lão cùng bọn họ đối chiến. Ở bên cạnh, Mị Độ Toa cũng bị Nhạn Lạc Thiên lao tới công kích. Giữa không trung, hai bên giao chiến vô cùng kịch liệt. Và sau một hồi chiến đấu, Tiêu Viêm đột nhiên thi triển ra công pháp quỷ dị. Nhất thời, 3 thân ảnh của anh ấy liền xuất hiện. Sau đó, điều khiển ảo ảnh, Tiêu Viêm liền lao tới công kích 3 tên kia. Nhân lúc bọn họ rối loạn, một đóa hỏa liên đã liền tung ra. Trong khoảnh khắc va chạm, một tên đấu hoàng đã bị đóa hỏa liên làm nổ tung, thân thể cũng liền mất đi sức chiến đấu. Tuy nhiên, ngay khi Tiêu Viêm định lao lên thì ở phía xa, trong màn đêm đen, tông chủ của Độc Tông lại đột nhiên xuất hiện. Ngay lập tức, Tiêu Viêm liền nói Mị Độ Toa ngăn cản Độc Tông chủ, còn mình, anh ấy sẽ cùng 2 tên đấu hoàng đỉnh phong cùng một tên đấu tông đối chiến. Tuy nhiên, ở phía bên này, ngay khi Độc Tông chủ xuất hiện, nàng đã liền ra lệnh cho 2 tên đấu hoàng lui lại. Theo nàng phân phó, mình sẽ cùng Mị Độ Toa đối chiến, còn tên đấu hoàng còn lại, nàng giao cho Nhạn Lạc Thiên xử lý. Nghe vậy, tên kia liền đồng ý. Thế nhưng, khi nhìn sang gã đấu hoàng, Độc Tông chủ đột nhiên dừng lại. Nhận ra Tiêu Viêm, tâm tình nàng dao động mãnh liệt. Bởi vậy, nàng muốn Tiêu Viêm phải còn sống. Nghe lệnh, Nhạn Lạc Thiên ngay lập tức lao lên hướng về phía Tiêu Viêm công kích. Còn Độc Tông chủ, nàng cũng liền lao lên cùng Mị Độ Toa đối chiến hết sức quyết liệt. Một lần nữa, cuộc chiến của 3 gã đấu tông cùng một đấu hoàng diễn ra. Giữa không trung, Mị Độ Toa cùng vị Độc Tông chủ thực lực đấu tông kia giao chiến hết sức quyết liệt. Mỗi lần hai người va chạm, đất đá lại nổ tung. Còn Tiêu Viêm cùng Nhạn Lạc Thiên, cuộc chiến cũng quyết liệt không kém. Thế nhưng, chỉ sau vài lần va chạm, Tiêu Viêm đã bị đánh bay. Tuy nhiên, kể từ đây, Tiêu Viêm đã không còn thăm dò đối phương nữa. Dùng thân pháp quỷ dị, anh ấy liền khiến tên kia quay cuồng chống đỡ. Sau đó, một chiêu Khai Sơn ấn đánh ra, Tiêu Viêm liền trấn cho tên kia thổ huyết. Điều này làm hắn ta vô cùng tức giận. Còn ở phía xa, hai vị nữ nhân kia vẫn đang giao thủ rất quyết liệt. Trên tay họ, những chiêu thức càng lúc càng lăng lệ và ác độc. Có thể nói, tình huống lúc này đã đến hồi quyết liệt nhất. Giữa không trung, Nhạn Lạc Thiên cuồng mãnh lao tới tấn công Tiêu Viêm. Còn Tiêu Viêm, anh ấy cứ thế tránh né toàn bộ công kích của đối thủ. Và rốt cuộc, sau một hồi chạy trốn, thời cơ cũng tới. Nhân lúc một đợt tuyệt sát của Nhạn Lạc Thiên đánh trượt, trên tay Tiêu Viêm, một đóa hỏa liên đã liền được anh ấy ngưng tụ lại. Sau đó, cầm nó trong tay, Tiêu Viêm liền ném thẳng về phía Nhạn Lạc Thiên. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ rung trời bạo phát. Sóng lửa cuộn trào theo kình phong mãnh liệt tỏa ra, làm những người ở phía dưới có chút không chịu được phải lùi lại. Khi mọi thứ qua đi, Nhạn Lạc Thiên trong bộ dạng tơi tả hiện ra, quần áo không chỉ rách nát mà đôi cánh nhạn uy vũ giờ đây cũng không còn nguyên vẹn. Ngay lập tức, mang theo chút hơi thở yếu ớt, hắn ta liền bỏ chạy về phía đại quân của Lạc Nhạn đế quốc ở phía xa. Thấy Nhạn Lạc Thiên bỏ chạy, Tiêu Viêm cũng không thèm truy kích. Ngay lập tức, ánh mắt anh ấy liền hướng về phía cuộc chiến của Mị Độ Toa. Sau đó, thanh âm liền vang lên nói: "Tông chủ Độc Tông, Liên minh Tam Tông các ngươi đều đã bại, Tiêu Viêm ta cũng khuyên các hạ nên lùi lại." Nghe thấy thanh âm của Tiêu Viêm, tông chủ Độc Tông đột nhiên khựng lại. Vì vậy, nàng đã bị Mị Độ Toa tung chưởng chấn bay, thân thể bị thương khá nặng. Tuy nhiên, trong tình huống đó, nàng đã kịp thời hạ độc thủ, bởi vậy Mị Độ Toa thương thế cũng không kém. Thế nhưng, cũng vì tình huống này, chiếc khăn trên mặt nàng đã rơi, bởi vậy Tiêu Viêm liền nhận ra nàng chính là Tiểu Y Tiên. Thế nhưng đáp lại Tiêu Viêm, nàng lạnh lùng nói: "Tiểu Y Tiên ngươi biết, nàng ta chết rồi, hiện tại chỉ còn Thiên Độc nữ tông chủ của Độc Tông mà thôi." Nghe thấy những lời này, Tiêu Viêm không dừng lại, ngay lập tức anh ấy liền khuyên nàng dừng lại. Và liệu rằng Tiểu Y Tiên có dừng tay không? Theo dõi kênh để biết diễn biến tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.